Papua, một trong những vùng hẻo lánh và hoang dã nhất thế giới. Vùng lãnh thổ bí ẩn nhất châu Á này là quê hương của những bộ lạc ăn thịt người mới được thế giới văn minh phát hiện cách đây chưa lâu. Những tập tục kỳ lạ của các bộ lạc nơi đây vẫn còn là ẩn số và một dấu chấm hỏi rất lớn đối với thế giới văn minh chúng ta. Trong phần này, chúng ta sẽ đi tìm hiểu một trong những tập tục như vậy. Và trời bây giờ đã rất là tối, và trong cái buổi tối nhá nhem này, và bây giờ chúng ta sẽ đến một ngôi nhà khác để tìm hiểu về một tập tục cũng rất là thú vị ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào cái túp lều này để làm quen với một người phụ nữ. Cô này cô đang nấu bữa ăn tối. Đây là bữa ăn tối, có quả su su này. Đây là một dạng quả bầu nhưng mà rất là nhỏ và tròn. Một nồi rất là to. Người dân ở đây người ta nấu nồi rất là to. Ở đây mình còn tìm một khẩu súng giống y của Việt Nam, khẩu súng bắn cao su. Tuy nhiên cô này không phải là nhân vật chính của cái cuộc nói chuyện của chúng ta ngày hôm nay, mà đó là mẹ của cô ấy. Chúng ta bây giờ chờ một chút và bác ấy chuẩn bị vào đây để nói chuyện với chúng ta. Trong cái ánh lửa bập bùng ở thung lũng Ba Lem, ở một vùng rất là xa xôi hẻo lánh ở vùng Papua này, chúng ta chuẩn bị tìm hiểu thêm một cái tập tục nữa rất hay của người bản địa ở đây. Sudah bekas ini apa? Kelelawar ini. Và trong khi chờ đợi bác kia chuẩn bị xong thì các bạn vừa thấy đấy, cô này cô ấy mang một quả mít rất là to để đãi khách trước đã, chứng tỏ là các bạn có thể thấy rằng là người dân ở đây họ rất là hiếu khách, mà tất cả những cái quá khứ mà một cái quá khứ có thể là khá là tai tiếng về cái bộ lạc này thì mình không tìm thấy bất kỳ một cái bằng chứng nào ở đây hết. Wow, quả mít thì rất là thơm, không những to mà rất là thơm. Phải nói là vùng đất Papua này là vùng đất của mình, ít nhất về mặt ẩm thực. Thứ nhất là khoai lang, thứ hai là mít, ở đây rất là sẵn. Và đó là hai món mình rất là khoái ăn. Bây giờ sẽ thử món mít ở Papua xem ra sao. Tuyệt vời. Itu sudah pas. Masih ada sedikit lagi. Nè, ăn lại làm hạt nó vậy. Dia lah yang mikir ya. Nah, lo pas untuk. Oke. Sama-sama makan. Và trong cái ánh lửa bập bùng
ở một nơi rất hẻo lánh xa xôi ở Papua. Chúng ta bây giờ sẽ làm quen với một cái tập tục nữa của người bộ lạc ở Papua này. Đây là một cụ rất là hiền lành của người bộ lạc này. Bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu một chút về cụ nhé. Các bạn hãy xem đây. Các bạn hãy nhìn kỹ bàn tay của cụ. Bàn tay này có 5 ngón nhưng mà bị khuyết mất 4 ngón. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu xem thế nào. Tại sao các ngón tay của bác lại bị cắt như vậy? Khi mẹ tôi mất, tôi rất buồn bã và chán nản. Do vậy, tôi đã quyết định cắt tất cả các ngón tay của mình để tỏ cái tình thương yêu của mình đối với mẹ tôi. Điều đó có nghĩa rằng khi một người thân nào đó trong gia đình mất đi, thì người ta sẽ cắt các ngón tay. Vậy thì khi đó người ta sẽ cắt một ngón tay hay cắt nhiều ngón tay? Setiap kalau anggota keluarga, misalnya kalau ada keluarga yang meninggal, mama potong satu, atau pas mama meninggal, itu langsung potong semua empat. Tôi cắt cả 4 ngón tay. Oh, satu. Okay. Vậy là bác ấy đã cắt cả 4 ngón tay sau khi mẹ bác ấy qua đời. Đúng vậy. Tại vì bác ấy muốn tỏ lòng yêu thương của mình đối với mẹ mình. Vậy việc cắt các ngón tay hoặc một phần nào đó trên cơ thể mình để tỏ lòng thương tiếc là truyền thống của những người dân của các bộ lạc ở vùng Papua này. Đó là văn hóa và truyền thống của chúng tôi ở vùng thung lũng Ba Lem này. Nhưng không phải ai mất chúng tôi cũng cắt một phần thân thể của mình. Chúng tôi chỉ làm việc đó khi những người rất thân của mình qua đời. Okay, so she say, Việc này xảy ra khi nào vậy? Tôi vẫn còn nhớ rất rõ. Khi đó tôi vừa lấy chồng, chưa được bao lâu. Không lâu sau đó mẹ tôi qua đời. Tôi rất buồn bã và chán nản, tại vì tôi rất yêu mẹ tôi. Do vậy, tôi đã quyết định cắt toàn bộ 4 ngón tay của mình. Vậy bác tự mình cắt hay có một ai đó giúp bác làm việc này? Khi mẹ tôi mất và người ta chuẩn bị đưa xác mẹ tôi lên giàn hỏa thiêu, tôi như một người mất trí hoàn toàn. Trong lúc đau buồn đó, tôi đã lấy một miếng đá, rồi tự cắt các ngón tay của mình. Sau việc làm đó, tất cả các ngón tay của tôi trông rất nham nhở, trông rất kinh khủng. Và các ngón tay đó cũng không thể lành lặn lại được nữa. Thế nên tôi đã phải nhờ một người làm nốt phần còn lại. Người đó bảo tôi vòng tay ra đằng sau lưng như thế này, rồi giúp tôi cắt nốt những phần nham nhở còn lại của những ngón tay. Các cậu cứ hình dung ra như thế này. Tôi cầm một cục đá, rồi chặt lia lịa vào các ngón tay của mình. Việc đó cũng không hẳn là cắt, mà là đập thì đúng hơn. Do đó, các ngón tay chỉ bị nát, chứ không lìa ra khỏi bàn tay. Sau đó, tôi phải nhờ một người cắt toàn bộ những chỗ bị nát trên các ngón tay của tôi đi. Rồi người đó đã dùng một chiếc rìu để cắt cả 4 cái đốt tay trên bàn tay này của tôi như các bạn đã thấy. Đây tôi sẽ làm mẫu cho các cậu xem để có thể hình dung được rõ hơn. Sau khi cắt lìa các ngón tay khỏi bàn tay thì chúng tôi đã vứt những cái phần bị cắt đó vào đống lửa. Vậy là sau khi cắt xong 4 ngón tay này thì họ đã vứt cái phần bị cắt đó vào bếp lửa đúng không? Đúng rồi. Đúng như vậy. Vậy khi bị cắt các ngón tay đó thì bác có cảm thấy đau đớn không? Ồ, các cậu không thể tưởng tượng được việc đó đau đớn như thế nào đâu. Không những rất đau đớn mà khi đó tôi cảm thấy mình mất rất nhiều máu. Đến nỗi tôi đã bị ngất xỉu đi.
Ok. Như vậy chúng ta vừa nghe câu chuyện của cụ này. Thực ra truyền thống của họ ngày xưa là họ cắt một ngón chân và ngón tay để tỏ cái sự yêu thương của mình đối với người quá cố. Khi một người thân nào đó trong gia đình mà mất đi thì người ta tự nguyện đi cắt một ngón tay, một ngón chân hoặc ngón tay. Cái người mà tự nguyện đi cắt ấy có thể chọn, một là cắt ngón tay, có thể cắt một ngón hoặc cắt cả bàn 4 ngón như cụ này đây, hoặc là cắt ngón chân, hoặc là cắt tai. Và như các bạn thấy đây thì cụ này cũng cắt một phần tai luôn. Đấy. Mama, kenapa mama potong? Vậy tại sao bác lại cắt cả tai mình vậy? Tôi cắt tay phải của mình là khi ba tôi qua đời. Còn tay trái này tôi cũng đã cắt khi mà bà tôi qua đời. Và như vậy là cụ này cụ cắt một phần bên tay phải là do bố mất, còn bên tay trái là do bà mất. Vậy cắt hai phần đi, hai phần tai đi. Và ở đây không chỉ là có phụ nữ cắt các phần thân thể của mình khi mà một người trong gia đình qua đời, mà cả đàn ông người ta cũng làm như vậy. Cảm ơn bác rất nhiều vì đã kể câu chuyện của mình, đã kể về văn hóa và truyền thống của các bộ lạc nơi đây. Tôi rất sẵn lòng. Cảm ơn bác rất nhiều. Không có gì. Terima kasih Pana for telling me your story. Terima kasih Pana. Terima kasih banyak. Dia bilang cảm ơn rất nhiều bằng tiếng Indonesia. Các cụ vừa dạy mình nữa, tại vì nói không chuẩn lắm. dia bilang Terima kasih banyak for telling me your story. Và bây giờ các bạn hãy xem một lần nữa. Các bạn hãy xem một lần nữa cái bàn tay của cụ. Cũng không rất là đáng thương. Và cái tục lệ này cũng không được, cũng rất là hà khắc và cũng rất là đau đớn nữa. Và do vậy mà rất may mắn rằng là cái tục lệ này cũng đã được bị chính phủ Indonesia cấm từ nhiều năm nay và không được thực hành nữa. Và như vậy đó là một câu chuyện rất là thú vị. Chúng ta vừa tìm hiểu thêm một nét văn hóa nữa rất độc đáo trong quá khứ của người dân bản địa ở đây, của người bộ tộc này. Mặc dù cái nét văn hóa này cũng có một gì đó rất là đau đớn, nhưng mà cũng là một cái điều thú vị khi tìm hiểu về cái điều này. Và cũng rất may là bây giờ là người ta không còn thực hành cái điều này nữa. Đối với những người đã từng trải qua tục lệ này, thì những phần khiếm khuyết trên cơ thể hay những vết sẹo là những kỷ niệm gợi nhắc cho họ luôn nhớ tới những người thân mà họ đã từng rất yêu quý. Họ còn rất tự hào khi được mang một phần kỷ niệm về những người thân trên cơ thể của mình. Theo lời của cụ thì việc khiếm khuyết các ngón tay trên bàn tay của mình không hề ảnh hưởng tới cuộc sống sinh hoạt hàng ngày cũng như công việc đồng áng. Còn người đàn ông này cũng bị cắt một phần tai. Đây các bạn có thể thấy rõ đây, một phần tai bị khuyết. Ok. Bạn có thể kể cho chúng cháu nghe. Bạn có thể kể cho chúng cháu nghe về cái việc này được không ạ? Bapak bisa cerita Bapak punya pengalaman dulu kira-kira bagaimana pertamanya sampai yang ini potong ini. Oh, ini. Tôi từng có một người ông. Lúc ấy, ông tôi cũng đã khá già rồi. Tete ini dia kesayangan. Ông tôi là một người tốt bụng và rất hào phóng. Có của ngon vật lạ hay bất cứ thứ gì là đều để dành cho tôi. Do đó tôi rất gần gũi đối với ông và tôi cũng rất yêu quý ông tôi. Trước khi qua đời, ông tôi có nhắn nhủ với gia đình tôi rằng khi ông tôi qua đời, gia đình tôi có thể chọn một là cắt tay
hay là cắt chân, hoặc là cắt tai. Kakak saya yang antar sampai di sini. Saya punya kampung kan ini tuh di sini. Khi đó tôi vẫn còn rất là nhỏ. Do vậy, tôi đã chọn cắt tai. Ini yang tempat saya punya tempat itu ada di bawah nih, di Yusak dorang ini. Sau đó họ mang tôi tới chỗ gần ngay đây này, Baru di situ naik. rồi dùng một dụng cụ làm bằng tre để cắt tai tôi. Baru selama masih sakit itu. Mất khoảng gần 1 tháng thì vết thương ở tai tôi đã lành hẳn. Tidak bisa lama. Ya paling satu bulan. 1 bulan itu memang sudah sembuh. Saya jelaskan dulu. Rất may là bây giờ tục lệ này đã được bãi bỏ và không còn được thực hành nữa bởi người dân ở đây, người bộ lạc ở đây. Theo mình nghĩ thì đấy cũng là mình đúng đắn thôi, tại vì là việc cắt bỏ các bộ phận trên thân thể mình chắc không phải là một cách đúng nhất để tỏ cái lòng thương tiếc người quá cố trong gia đình mình. Đây là tập tục được thực hành chủ yếu bởi người dân thuộc bộ lạc Dani ở Papua và có tên gọi là Ikipalin. Không ai biết rõ tập tục này xuất hiện từ khi nào và tại sao lúc đầu chủ yếu là phụ nữ thực hành tập tục này. Việc cắt ngón tay khi một người thân trong gia đình qua đời có liên quan đến ý nghĩa của bàn tay đối với người của bộ lạc Dani. Đối với họ, bàn tay thể hiện sự đoàn kết và sức mạnh, và các ngón tay luôn hợp sức và lao động cùng nhau. Khi một ngón tay mất đi, điều đó thể hiện sự khiếm khuyết và một chức năng không còn toàn vẹn của bàn tay. Việc cắt ngón tay không chỉ thể hiện đau thương của người ở lại, mà còn nhằm mục đích mang lại sự bình an cho linh hồn của người quá cố. Mặc dù tập tục này đã bị chính phủ Indonesia cấm từ nhiều năm nay, song vẫn còn rất nhiều những bằng chứng chứng tỏ nó vẫn được thực hành một cách bí mật bởi những người của bộ lạc nơi đây.